Nhanh quá, nhanh quá. Gà ít thôi vẫn đang đi. Mình không biết lái của tôi vậy chứ bay nhanh quá, không lái không kịp chứ không phải là bay đấy nhưng mà lái không kịp. Khó điều khiển quá. Anh nào không? Đọc chưa? Chịu phát thế mà mày. Ghe keo thế. Chết rồi, gió thổi đi thôi. Đấy cho nó hạ xuống này. Nó hạ ngay đây luôn à. Anh nhìn lâu hết pin lắm, tại vì bay tốc độ gió theo.
biết lúc đó